Trong tiếng Anh, đất nước Thổ Nhĩ Kỳ được gọi là Turkey, có nghĩa là gà Tây. Vậy thì con gà có trước hay là đất nước Thổ Nhĩ Kỳ có trước? Thực tế thì ở Thổ Nhĩ Kỳ, người ta không gọi nước mình là Turkey như trong tiếng Anh. Trong tiếng Thổ, họ gọi là Türkiye. Turk ở đây có nghĩa là người Thổ. Ye ở đây là hậu tố chỉ đất nước hay là vùng đất. Türkiye có nghĩa là đất nước của người Thổ. Việt Nam chúng ta mượn cách gọi theo hệ Latin hóa của châu Âu và sau này thì phiên âm Hán Việt thành Thổ Nhĩ Kỳ. Vậy thì vì sao con gà Tây lại được gọi là Turkey, tức là đất nước Thổ Nhĩ Kỳ? Hay vì sao Thổ Nhĩ Kỳ lại được gọi là gà Tây? Khi nhắc đến gà Tây, nhiều người Việt thường nghĩ ngay đến hình ảnh một con gà to xác, lông xòe, thịt nhiều, thường được quay vàng óng ánh trong dịp Giáng sinh hay là Tết Tây. Nhưng ít ai biết rằng loài vật này không hề có gốc gác từ Thổ Nhĩ Kỳ mà lại đến từ một nơi cách đó nửa vòng trái đất. Đó là châu Mỹ. Vậy thì gà Tây từ đâu mà có? Vì sao nó lại xuất hiện trên bàn ăn của người châu Âu rồi gắn liền với cái tên Turkey? Hãy bắt đầu từ nơi khởi nguồn, rừng rậm Mexico và Trung Mỹ. Trước khi người châu Âu đặt chân đến châu Mỹ, gà Tây đã sống trong đời sống của các nền văn minh như là Aztec hay là Maya. Với họ, gà Tây không chỉ là nguồn thịt, nó còn là biểu tượng văn hóa. Người Maya xem gà Tây là một loài chim thần thường được dùng trong nghi lễ hiến tế. Người Aztec nuôi gà Tây từ 2.000 năm trước, coi nó như là gà ta như ở chúng ta nuôi. Lông gà Tây với đủ màu sắc được dùng để trang trí áo choàng, mũ và các vật dụng nghi lễ. Một số nhà khảo cổ học còn tìm thấy hình ảnh gà Tây trên gốm cổ của người Maya, chứng minh rằng nó đã gắn bó sâu đậm với đời sống tinh thần. Năm 1492, Christopher Columbus cập bến vùng đất mới, nhưng ông lại tưởng rằng mình đã đến Ấn Độ. Chính sự nhầm lẫn này đã mở đầu cho một chuỗi ngộ nhận kéo dài hàng thế kỷ, trong đó gà Tây là một nạn nhân tiêu biểu. Từ chuyến đi của Columbus, người châu Âu bắt đầu tiếp cận một loạt những sản phẩm hoàn toàn mới. Đó là khoai tây, cà chua, ngô, ớt, cacao, thuốc lá và cả gà Tây nữa. Các nhà sử học gọi đây là cuộc trao đổi Colombia, một cuộc cách mạng ẩm thực toàn cầu thay đổi khẩu vị của cả nhân loại. Vào đầu thế kỷ 16, những con gà Tây đầu tiên được người Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha đưa về châu Âu. Hãy thử hình dung, giữa những con gà nhỏ bé bỗng xuất hiện một loài chim to gấp đôi, gấp ba, có cái đuôi rực rỡ, tiếng kêu thì vang dội. Không cần quảng cáo, nó cũng đủ gây choáng ngợp. Chẳng bao lâu, gà Tây trở thành một món ăn quý. Vua Henry đệ 8 của nước Anh đã ăn gà Tây trong cung đình. Ở Ý, Pháp, Tây Ban Nha, nó nhanh chóng được giới quý tộc săn đón. Đến giữa thế kỷ 16, khi vua Tây Ban Nha mở tiệc cưới, trên bàn đã có gà Tây quay. Vậy là chỉ trong vài thập kỷ, gà Tây từ một loài bản địa châu Mỹ đã trở thành một món ăn thời thượng khắp châu Âu. Nhưng khi dân châu Âu ngồi ăn, họ lại không biết chính xác nó từ đâu đến. Và đây chính là mầm mống cho cái tên kỳ quặc sau này. Vậy là rõ ràng, nói đến gà Tây, từ đầu đến giờ chả có gì liên quan đến Thổ Nhĩ Kỳ. Gà Tây không sinh ra ở Thổ Nhĩ Kỳ. Người Thổ Nhĩ Kỳ cũng chẳng phát minh ra một món nào từ gà Tây. Họ cũng chẳng nuôi dưỡng gà Tây. Vậy cái tên Turkey, gà Tây, từ đâu mà ra? Thế kỷ 15, thế kỷ 16, đế chế Ottoman, tức là Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay, kiểm soát một vùng lãnh thổ khổng lồ trải dài từ Trung Đông, Bắc Phi và tất nhiên cho đến tận châu Âu. Bản đồ của họ lúc bấy giờ là toàn bộ những tuyến đường thương mại từ phương Đông đi sang phương Tây. Những tuyến này đều phải chui qua vùng đất của họ. Ottoman giống như một trạm thu phí khổng lồ của thế giới. Gia vị từ Ấn Độ phải qua ngả Ottoman mới đến được Venice hay là Genoa. Lụa từ Trung Hoa cũng phải đi theo con đường tơ lụa rồi chui qua lãnh thổ của Ottoman. Hàng hóa từ châu Phi, từ Ả Rập đều phải ghé qua những cảng do người Thổ kiểm soát. Người Anh và người châu Âu đã quen với việc cái gì là lạ, kỳ kỳ đều đến từ tay thương nhân Ottoman. Và thế là họ có thói quen gọi tất cả những thứ kỳ lạ đó bằng chữ Turkey. Vào thời kỳ này, ở Anh và châu Âu có rất nhiều mặt hàng được gán nhãn Turkey. Ví dụ như là thảm dệt kiểu phương Đông thì họ gọi là thảm Turkey, tức là thảm Thổ Nhĩ Kỳ. Những loại đậu lạ được gọi là đậu Thổ Nhĩ Kỳ. Ngô cũng được gọi là ngô Thổ Nhĩ Kỳ. Đá quý từ phương Đông được gọi là đá Thổ Nhĩ Kỳ. Nói cách khác, Turkey, Thổ Nhĩ Kỳ lúc đó không chỉ có nghĩa là một đất nước mà còn là cái nhãn mác chỉ chung mọi thứ hàng hóa đi vào châu Âu thông qua ngả Ottoman. Thế kỷ 16, khi gà Tây theo tàu của Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha cập cảng châu Âu, dân Anh thấy một loài chim lạ hoắc, thịt ngon, ngoại hình thì kỳ quặc,
nhưng họ không biết nó từ đâu ra. Và vì nó được nhập khẩu qua những tuyến đường thương mại vốn do người Thổ làm chủ, họ hồn nhiên gắn mác Turkey Bird, tức là chim Thổ Nhĩ Kỳ. Qua thời gian, to bird bị loại bỏ và nó chỉ còn lại một chữ Turkey. Vậy là từ một hiểu lầm địa lý, nó đã biến thành một cái tên chính thức kéo dài cho đến tận ngày nay. Cái tên Turkey Bird bắt đầu phổ biến từ thế kỷ 16. Chỉ khoảng 50 năm sau khi Columbus phát hiện ra châu Mỹ, gà Tây đã trở thành món ăn quen thuộc trong giới quý tộc của châu Âu. Và nếu bạn nghĩ chỉ người Anh mới hài hước khi gọi gà Tây là Turkey thì bạn nhầm to. Thực tế nhiều quốc gia khác cũng gán cho nó những cái tên liên quan đến Ấn Độ. Tại sao lại như vậy? Tất cả đều bắt nguồn từ một cú hiểu nhầm khác trong lịch sử, một hiểu nhầm còn kinh điển hơn. Columbus tưởng mình đã tìm ra Ấn Độ. Thế nên những hàng hóa mang về từ đây đôi khi lại được gán thêm chữ Ấn Độ. Trong tiếng Pháp, gà Tây được gọi là gà Ấn Độ. Lý do rất đơn giản. Columbus bảo châu Mỹ là Ấn Độ và người Pháp tin thật. Con chim kỳ lạ này chắc chắn là hàng từ Ấn Độ. Đến nay thì gà Ấn Độ vẫn tồn tại trong tiếng Pháp. Còn người Thổ Nhĩ Kỳ thì gọi con gà này là gì? Họ cũng không gọi nó là Turkey mà gọi là Hindi, cũng là gà Ấn Độ. Vậy điều hài hước đã xuất hiện. Ngay cả người Thổ Nhĩ Kỳ cũng không nhận loài gà này là của mình. Nói một cách khác, người Thổ cũng nhầm y hệt người Pháp. Họ cho rằng đây là một loài gà nhập khẩu từ Ấn Độ, chẳng liên quan gì đến đất nước của mình. Kết quả là, trong khi cả thế giới nói tiếng Anh gắn nó với Thổ Nhĩ Kỳ, thì chính người Thổ lại chỉ tay sang Ấn Độ. Một vòng tròn đổ lỗi hết sức bi hài. Ở những nước khác thì sao? Nga gọi đây là gà Ấn Độ, Ba Lan cũng gọi là gà Ấn Độ, Do Thái gọi là gà Ấn Độ, tiếng Ả Rập thì gọi là chim La Mã vì họ tưởng nó đến từ châu Âu. Còn Mexico, quê hương thực sự của gà Tây, thì chẳng ai nhắc đến. Nếu gà Tây có thể nói, chắc chắn nó sẽ kêu lên như thế này: tôi sinh ra ở Mexico, lớn lên ở Trung Mỹ, nhưng đi sang châu Âu thì người Anh ép tôi nhập quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ, người Pháp lại đẩy tôi sang Ấn Độ, người Ả Rập thì bảo tôi từ La Mã, còn người Nga thì khẳng định chắc nịch tôi ở Ấn Độ. Thế rốt cuộc tôi là ai và tôi từ đâu? Đây chính là ví dụ hoàn hảo cho việc ngôn ngữ đôi khi phản ánh trí tưởng tượng nhiều hơn là sự thật. Còn người Việt, tại sao chúng ta gọi là gà Tây? Bởi vì ảnh hưởng từ người Pháp. Tây ở đây mang ý nghĩa là phương Tây, chỉ những thứ nhập từ châu Âu. Và người Việt tin rằng gà này do người Pháp mang sang. Điều này giống như ta gọi là bánh mì Tây, đèn Tây ở trong thời Pháp thuộc. Giờ hãy dành đôi phút để tôn vinh gà Tây. Gà Tây ngày nay gần như đã trở thành một biểu tượng ẩm thực, đặc biệt trong văn hóa phương Tây. Nếu như ở châu Âu thế kỷ 16, thế kỷ 17, gà Tây được xem là một của lạ chỉ xuất hiện trong yến tiệc của giới quý tộc, thì tại Mỹ nó lại bước lên ngôi vị ngôi sao bàn ăn mỗi dịp lễ tạ ơn. Hình ảnh cả gia đình quây quần bên mâm tiệc với con gà Tây nướng vàng ruộm đã trở thành biểu tượng của sự đoàn viên, lòng biết ơn và hạnh phúc sum vầy. Không chỉ là một món ăn, gà Tây còn gắn liền với ký ức, truyền thống và bản sắc văn hóa của cả một dân tộc. Gà Tây cũng có những kỷ lục của mình. Gà Tây to nhất thế giới là con nào? Con gà Tây nặng nhất thế giới được ghi nhận nặng tới 39,09 kg. Con này ở Anh có tên là Tyson. Nó to gấp nhiều lần một con gà Tây bình thường. Về độ tiêu thụ gà Tây, mỗi năm người Mỹ tiêu thụ khoảng 45 cho đến 46 triệu con gà Tây chỉ trong dịp lễ tạ ơn. Tính ra, cứ 10 gia đình ở Mỹ thì có đến 9 gia đình có món gà Tây trong mâm cỗ ngày lễ này. Gà Tây có nhanh hay không? Dù thân hình to lớn, gà Tây hoang dã có thể chạy tới 32 km/h và bay với vận tốc khoảng 88 km/h trong những đoạn ngắn. Gà Tây thậm chí có cả một nghi lễ, đó là nghi lễ tha mạng gà Tây. Từ thời Tổng thống Abraham Lincoln đã có truyền thống tha chết cho một con gà Tây ở Nhà Trắng. Ngày nay Tổng thống Mỹ vẫn thường làm nghi lễ này trước lễ tạ ơn như một nét văn hóa vui nhộn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng bạn đã hiểu tại sao gà Tây và Thổ Nhĩ Kỳ lại liên quan đến nhau như thế. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.